Nếu bạn muốn đối mặt và vượt qua những con quỷ trong tâm hồn, những nỗi sợ, mọi rào cản về hoài nghi và sự lười biếng, nếu bạn muốn trở thành một người luôn tích cực, yêu đời, lạc quan, mà thường ngăn cản chúng ta từ việc đạt được thành công và hạnh phúc thì nhất định bạn phải đọc cuốn sách này, bởi nó đã được bán hơn 35 triệu bản và giúp hàng triệu người thay đổi chất lượng cuộc sống bởi 5 điều này. 1. Tự quản lý. Cuốn sách giúp bạn hiểu rõ hơn về việc quản lý bản thân, từ việc quản lý thời gian đến việc quản lý tâm trạng, cảm xúc. 2. Đối mặt với sự thật. Cuốn sách sẽ đánh thẳng vào những góc khuất trong chính bạn, không ngần ngại đưa ra những sự thật khó nghe nhưng cần thiết, giúp bạn nhìn nhận lại bản thân mình, từ đó khắc phục và tìm hiểu con đường thành công cho chính mình. 3. Phương pháp heo uyết. Tác giả giới thiệu phương pháp một tuần đầy thách thức để bạn thay đổi và cải thiện bản thân. 4. Tập trung vào mục tiêu. Cuốn sách sẽ giúp bạn đặt ra mục tiêu và tập trung mọi năng lượng 100% để đạt được nó. 5. Sức mạnh của thói quen. Tác giả nhấn mạnh tầm quan trọng của việc hình thành và duy trì các thói quen tốt trong cuộc sống để giúp bạn trở thành con người mới. 6. Tự tin và quyết đoán. Cuốn sách giúp bạn xây dựng lòng tự tin và sự quyết đoán, hai yếu tố quan trọng để đạt được thành công. 7. Sống trọn vẹn. Bạn nên biết rằng, sống một cuộc sống trọn vẹn, không chỉ vì mình, mà còn vì những người xung quanh. Cuốn sách là một công cụ tuyệt vời để tự đánh giá và phát triển bản thân. Nó không chỉ đưa ra lời khuyên, mà còn đưa ra các bài tập và thử thách cụ thể để bạn áp dụng vào cuộc sống. Tuy nhiên, nó cũng đòi hỏi sự cam kết và quyết tâm cao độ từ phía độc giả. Nếu bạn đang tìm kiếm một cuốn sách để thay đổi cuộc sống của mình theo hướng tích cực, thì Chiến thắng con quỷ trong bạn chắc chắn là một lựa chọn tốt nhất. Và tất nhiên, nó ở trong giỏ hàng của tôi, nó vẫn đang chờ bạn.